Xin chào quý anh chị nhà đầu tư, thì em là Dương Hiếu. Hôm nay em sẽ cập nhật cho quý anh chị về thị trường một xíu và cập nhật về ngành thép ha, một cái ngành mà quý anh chị đang quan tâm. Nếu mà anh chị yêu mến thì anh chị có thể để lại một tim, một like và một subscribe cho em để có động lực ha, có động lực hơn để ra nhiều video hoặc cập nhật những mã cổ phiếu nóng hàng ngày cho anh chị. Thì đầu tiên em sẽ nói một sơ về thị trường một xíu ha. Cái mốc mà em đang mong chờ đó là quanh cái mốc là 1245 ha. Thì vào phiên sáng á, thì em đã nói là 1256 là em có thể bắt đầu giải ngân ha, đánh một cái nhịp tay cọc trước. Bởi vì cái ngày hôm nay á, nó chỉ về quanh 1256 thôi. Em đánh giá là tương đối đẹp rồi đó. Về 1256 thì em đã cho bắt được bất động sản và một số mã ngành thép ha. Đầu tiên hôm nay em sẽ nói về ngành thép chủ yếu hơn, bởi vì bất động sản thì cũng là tương đối dễ nhìn rồi, và ngành thép ha là một cái ngành mà chưa chạy nhưng mà anh chị còn đang lo lắng á, thì chúng ta sẽ biết được kịch bản của nó ha. Thì vào cuối phiên chiều thì em đã cho bắt với HG ở quanh cái mốc 20. Thì một xíu em sẽ nói sau, nhưng mà thị trường vào ngày mai nếu mà VN Index về quanh cái mốc là 1245 1245 thì em sẽ bắt mạnh hơn với những con như là ngành thép HG và tất cả các ngành còn lại luôn. Nếu mà nó về một cái điểm mua hỗ trợ đẹp thì em sẽ vào tiền mạnh với với các ngành chủ đạo như là banh và trứng banh và trứng. Còn thép thì em đã bắt trước rồi. Và về nếu mà ngày mai á, thì điều chỉnh sâu hơn thì em sẽ vào tiền, thì em sẽ nói sau. Riêng là về VN Index nè, quanh cái mốc 1245 1235 là một cái vùng mây dày và hai con dấu găm. VN Index đang trong một cái trạng thái tích lũy trong cái xu hướng tăng, vẫn còn giữ được xu hướng tăng nha anh chị. Nó nằm ở trên mây là nó vẫn giữ được chúng ta một cái xu hướng tăng trong ngắn hạn. Nhưng mà hiện tại nó đã tích lũy rồi. Bằng chứng chúng ta sẽ nhìn thêm về các chỉ báo về phương Tây ha. VN Index nè, xíu về các chỉ báo phương Tây. Đầu tiên là chỉ báo Aron nè, nó vẫn đang trong một cái nhịp sideways nè. Aron nè, nó song song với nhau, lại nó cho chúng ta một cái xuống sideways ha. Nếu mà ngày mai mà nó cắt qua và nó đâm sâu hơn, là nó về biên dưới của Elizabeth đó, về 12, em nghĩ là 1230 thì nó có thể là xác nhận cho chúng ta một cái xu hướng giảm luôn. Nhưng mà kịch bản này không có, em thấy là không có khả năng ha. Ở đây nhìn vào thêm một chỉ báo ADX nè, chỉ báo DMI thì đường đi cộng và đi trừ đã cắt nhau, nhưng đường ADX vẫn chưa có chui qua giữa hai cái đường đi cộng và đi trừ, cho thấy là cái xu hướng giảm không mạnh thì nó sẽ là một cái xu hướng sideways. Đó là sơ về VN Index ha, vẫn là một cái xu hướng tích lũy thôi. Nếu mà ngày mai chỉnh về quanh 1245 1235 thì chúng ta sẽ giải ngân mạnh ha. Còn nếu ngày mai bật tăng, kịch bản bật tăng thì bật tăng lên đâu? Bật tăng thì em thấy có thể là quanh cái mốc là 1270 đến 1276 ha. Quanh cái mốc 1276 này anh chị, cây nến gâu một tóc quanh cái mốc này 1276 nè, 276 277 thì nếu mà thị trường ngày mai kéo xanh từ đây về 1276 quanh cái mốc đó thôi, 1275 đến 1276 thôi, thì chúng ta 1270 1276 thì chúng ta sẽ chủ động ra hàng. Đối với anh chị nào mà kẹt hàng nha anh chị. Còn nếu mà hôm nay anh chị đã theo em bắt đáy thì hàng chưa về thì chúng ta vẫn chưa có gì lo lắng hết. Tuy nhiên ngày mai nếu mà nó giảm thì chúng ta sẽ mua mạnh, và hỏi thì chúng ta sẽ ra hàng nếu mà kẹt hàng. Để mua mới vào thì chúng ta vẫn có thể mua. Nếu mà ngày mai mua thì
chúng ta sẽ bị lỗ VT một xíu thôi ha, lỗ VT cộng một xíu thôi, không sao hết. Nó vẫn là một cái xu hướng tương đối là an toàn ha, xu hướng tích lũy thôi. Tiếp theo là em sẽ nói về cập nhật về ngành thép ha, về các cơ bản á, thì ngành thép nó đã nói qua nhiều rồi, thì em sẽ nói về kỹ thuật nhiều hơn ha. Với HSG á, thì trong buổi chiều ngày hôm nay thì em đã bắt quanh cái mốc là 20. Vì sao? Thứ nhất là về cái vùng lắp ráp cũ của ngành thép nè, quanh ngày ngày 9 tháng 9 thì có một cái nhịp bật tăng và rút râu một lóc ha, một cái cây nến một lóc tương đối xấu, nhưng mà vào phiên sáng thì nó lại là nhảy gáp bật tăng xong rồi bị bán xuống, nên là về quanh cái mốc 20 em sẽ mua ha. Tuy nhiên đó là câu chuyện của những anh chị mà đang còn kẹt hàng ha, kẹt hàng ví dụ là 21 này, rất nhiều anh chị cầm 21 thì về 20 thì chúng ta sẽ đánh một cái nhịp T cộng đảo hàng, thôi, còn sẽ lợi VT mà ha, em cược về VT thôi. Còn nếu mà anh chị nào mà mua mới ha, thì giá 20 vẫn có thể là hời cho quý anh chị, và cái mốc mà chúng ta để đợi trung bình giá hoặc là mua mới đẹp nhất thì quanh cái mốc là 19.4 nè, 19.4 và 19.2, quanh cái mốc đó thì chúng ta sẽ mua mạnh nha. Nếu mà thị trường giảm về 1245 là em nghĩ là HG sẽ về quanh cái mốc được đó, quanh cái mốc là 12.9, 12.4 khi về đây thì nó sẽ cho chúng ta một cái xu hướng là RSI phân kỳ. RSI phân kỳ thì có thể là tiền sẽ vào mạnh hơn để kéo một cái nhịp, ăn một cái nhịp hồi. Tiếp theo là một cổ phiếu anh Đại nè, như anh Đại HBG nè. Với HBG thì vào cái phiên ngày 6 tháng 8 chứ, ngày 6 tháng 9 thì nó đã phá đáy ha, phá đáy và tạo phân kỳ. Thì sau phiên ngày 6 thì qua ngày 9 nè, ngày 9 thì đã có một cái phiên bật tăng tương đối mạnh ha, nhưng mà vẫn bị bán rút râu nến một tóc, nên là cũng không đánh giá được thị trường vào cái thời điểm này, vẫn đang có cái nhịp sideways thôi. Nếu mà anh chị nào mà đang cầm hàng với HBG thì chúng ta vẫn có thể chờ, hoặc là nếu mà đối với em thì ngành thép đang nắm giữ khoảng 50%, chỉ 50% NAV cho một cái mã cổ phiếu ngành thép, NAV cho một mã cổ phiếu nha anh chị, không phải 50% trên tổng NAV. Nên là anh chị nào mà ví dụ anh chị cầm 10k cổ với HBG mà chúng ta NAV dành cho nó là 20k hoặc là 15k thì chúng ta vẫn có thể là mua để đảo hàng. Ví dụ về quanh cái mốc hiện tại nè, chúng ta sẽ mua mua dần xuống một lần khoảng 2k thôi. Nếu mà 15k thì mua 2k thôi, hoặc là 20k thì chúng ta sẽ mua 3k cổ nữa, để nếu mà thị trường có tăng, ví dụ tăng 3%, tăng 2% với HBG là tăng khoảng 2% thôi là rất là mạnh nha. Còn với những mã như HG thì có thể tăng lên 3-4%, 3-4%, có khi 5% mà. Chúng ta sẽ đánh một cái nhịp đảo hàng. Thì đảo hàng thì chúng ta không kỳ vọng quá nhiều, chỉ kỳ vọng khoảng 3%, 4%. Ăn một cái nhịp, bởi vì đang trong biên sideways ha, nên là chúng ta vẫn có thể đảo hàng. Điểm mua đẹp nhất của HBG hiện tại đối với em vẫn là quanh cái mốc là 25. Còn sâu hơn thì em nghĩ là nếu mà nó thủng 25 thì cũng hơi xấu cho HBG, bởi vì nó tạo phân kỳ rồi, và nếu mà nó thủng nữa thì lại là tương đối xấu rồi. Còn HSG thì chưa thủng đáy, nên là
vẫn có thể chờ được một cái nhịp tạo phân kỳ của HNG, và vẫn là khối ngoại ha, vẫn là khối ngoại bán ròng với HBG và HNG. Thì vào HBG thì là top những con mà được khối ngoại bán nhiều nhất là HBG. Em hôm nay bán bao nhiêu tỷ ha? Bán ròng 64 tỷ ha, đã thấp hơn những cái phiên trước đây rồi ha, thấp hơn những cái phiên trước đây rồi. Vào ngày 10 tháng 9 á, thì HBG mua đầu phiên sáng và phiên chiều bán ngược lại, nên là cũng khá rủi ro với những cổ phiếu như HBG ha. Tuy nhiên thì anh chị nào mà nắm giữ thì chúng ta vẫn có thể nắm giữ thôi ha, không có gì mà phải bởi vì với ngành thép với HBG thì vẫn còn hỗ trợ rất nhiều ở khung tuần nè, chị thấy không, ở khung tuần và khung tháng luôn thì vẫn còn rất là nhiều hỗ trợ để chúng ta có thể là mua ha. Quanh ở khung tuần đi thì nó còn cái hỗ trợ quanh cái mốc là 23 nữa nè, tương đối là sâu, nhưng mà em nghĩ là không về tới đó đâu. 23 nữa thì 8% ngành với HBG mà thêm 8% thì cũng hơi xấu đó, hơi khó để nó về quanh cái mốc đó ha. Nếu mà anh chị mà sợ thì chúng ta vẫn giữ 50% cái NV cho HBG thôi, về quanh cái mốc, nếu mà giảm kịch sàn luôn, em thấy là giảm kịch sàn luôn, sẽ quanh cái mốc là 24.5 ha, 24.5 trong vài phiên tới thôi. Nếu mà giảm kịch sàn luôn thì chỉ có 24.5 thôi. Đó là HBG, HMG. Và Nam Kim thì sao? Nam Kim em đi sơ một số cổ phiếu ngành thép thôi. Nếu mà về 1245 thì cổ phiếu ngành thép là em sẽ bắt đầu tiên ha, em sẽ vào full hàng với thép luôn. Cái lượng hàng 50% là em có sẵn rồi, nên nếu mà thêm 50% nữa để đánh một cái nhịp đảo hàng là có thể xảy ra ha. Còn anh chị nào mà cầm về lâu dài với ngành thép á, thì chúng ta không lo lắng, khi về đó thì chúng ta cứ mua thêm thôi ha. Nếu mà về 1245 mà thép nó phá đáy hoặc là có một cái động thái gì đó nó tích cực đi thì chúng ta có thể mua thêm. Với Nam Kim thì hiện tại nếu mà Nam Kim phá đáy thì sao? Nam Kim phá đáy tương đối xấu nhưng mà Nam Kim đang trong một cái xu hướng tích lũy luôn ha, hai kim sắp chập lại với nhau rồi ha, đang tích lũy luôn ở khung tuần luôn. Ở khung tuần thì nó chưa rớt khỏi mây, kiếm và dao găm tích lũy rất là chặt rồi. Bằng chứng nè, đồng thuận với Ichi là có Bollinger Band, thì Bollinger Band đã bắt đầu bóp chặt lại với nhau. Đánh theo kỹ thuật phương Tây là Bollinger Band bóp là cho thấy một cái nhịp tích lũy ha anh chị. Tích lũy thì tăng mạnh cũng có thể giảm mạnh, nhưng mà với Ichi thì ở dưới nó còn hỗ trợ rất nhiều, nên là em kỳ vọng một cái nhịp tăng mạnh nhiều hơn ha, nhiều hơn là rất mạnh. Với Nam Kim thì em sẽ bắt quanh cái mốc là cái lắp gáp nè, 20 từ 20.85 đến từ 20.85 nè đến giá gần 21 ha. Thì cái vùng này là cái vùng lắp gáp cũ và nó chưa lắp lại được cái gáp này nha anh chị ha, nên là cái vùng này vẫn là cái vùng mua cho anh chị nào mà muốn tham gia với thép mà không Nam Kim hoặc là Hoa Sen. Anh chị chọn một trong hai, tiền to hơn, nắp lớn hơn thì chúng ta có thể vào với HBG. Còn nếu mà tiền nhỏ nhỏ thì TVN, SMC. Hiện tại với TVN nè, đã về đúng cái vùng dao găm luôn, không rớt nha anh chị, dao găm không rớt. Nếu mà anh chị có thể đặt trước ha, anh chị đặt trước nè, như những cái phiên trước đây nè, nó nhút râu đi lên nè, anh chị có sẽ đặt trước dưới 0.2 giá đến 0.5 giá nè ha, đặt dưới cái dao găm này luôn đi. Nếu mà ngày mai mà thị trường giảm đổ lửa thì có thể là nhúng về đây ha, và
khi thị trường hồi trở lại thì có thể là nằm tiếp trên giao găm và có thể bật tăng một xíu ha. Bởi vì TVN á, ở trên đầu của TVN vẫn còn cái vùng mây tương đối dày, nó phải lướt qua được vùng mây này thì nó tăng nó mạnh hơn ha. Còn khi nếu mà nó tăng lên được, tăng được đi thì nó cũng sẽ quanh quanh cái mốc này thôi, quanh quanh cái mốc là 9.8 thôi là quá lắm rồi ha. 9.8 thôi. Khung tuần ha, ở khung tuần thì chúng ta cho thấy nè một cái xu hướng tích lũy nè, xu hướng tích lũy của TVN tương đối chặt ở khung tuần ha. SMC thì sao? Anh chị nào mà đang cầm với TVN á, thì chúng ta vẫn cứ cầm thôi ha, không có gì phải sợ hết. Nếu mà nó thủng cái vùng, thủng cái giao găm, đóng cái đến dưới giao găm thì chúng ta sẽ nghĩ đến chuyện là cơ cấu, hoặc là khi cơ cấu thì chúng ta vẫn có thể chờ nó về hồi về cái giao găm đó để chúng ta cơ cấu ra ha. Khi thủng giao găm thì đóng đến dưới nữa thì nó tương đối xấu rồi. SMC ha, SMC thì hiện tại Bollinger Band thì chưa bóp chặt lắm, nhưng mà nó đang tích lũy ha, đang tích lũy. Em nghĩ là anh chị nào mà đang cầm với SMC thì chắc cũng kẹt hàng tương đối nhiều á, kẹt hàng tương đối nhiều. Với SMC này thì chúng ta sẽ cược nha, sẽ cược nhiều hơn nếu mà nó thủng đáy. Nếu mà nó thủng đáy thì có thể là nó hòa mạnh hơn ha. Dòng tiền chưa vào, đánh qua cái phương Tây xem sao. Phương Đông không ok thì chúng ta sẽ qua phương Tây. Đang vẫn sẽ quay nha anh chị. Đường Aron nè, hai đường Aron nó song song với nhau, một xu hướng tích lũy thôi. Hiện tại thì xu hướng giảm không mạnh nha anh chị ha. Hiện tại cho thấy một cái xu hướng giảm không mạnh đến từ chỉ báo DMI này và đường stop RSI, thì hiện tại chưa có đảo chiều nha, chưa dấu hiệu đảo chiều. Tuy nhiên thì nó phải lại ra, nó phải lại ra, nó nằm ở trên đây và nó lại ra thì nó có thể bật tăng nhiều hơn ha. Giống như là những phiên trước đây nè, chị thấy không, nó lại ra, nó tích lũy thêm và nó sẽ bật tăng khi hai đường này nó cắt lên nhau nó cắt lên nhau thì dự báo sắp tới nó sẽ có một cái xu hướng bật tăng nhẹ, bật tăng á. Nhưng mà tăng mạnh hay tăng nhẹ thì chúng ta phải tùy theo cảm giác, tùy theo cảm giác nữa. Đó là SMC ha. SMC thì em đợi nó quanh cái mốc là chắc là dưới 10 một xíu thì có thể mua khoảng, nếu mà đánh theo Ichi, xem H1 đi, vùng daily nó không còn cái hỗ trợ nào hết. Hiện tại thì cũng với SMC thì không còn cái gì mà để đánh hết anh chị, không còn hỗ trợ nào hết. Tuy nhiên hiện tại nó có khách sạn nha anh chị ha, hiện tại đang có khách sạn quanh cái mốc giá hiện tại, đúng không? Giá hiện tại là cái giá 10 này, lên cái mốc chỉ 3% thôi, nên là không có nhiều cái lợi nhuận để chúng ta có thể tham gia ha. Với SMC thì em hạn chế tham gia nha. Anh chị nào mà kẹt hàng thì có thể là inbox với em để em đưa ra cái kịch bản tốt hơn nha. Nếu mà thủng đáy thì chúng ta trung bình giá ha. Em nghĩ là nhiều anh chị nếu mà kẹt hàng trên thì có thể là trung bình giá ở dưới rất nhiều lần rồi đó, nên là có một cái nhịp, luôn luôn có một cái nhịp hồi test nè ha. Hiện tại thì quanh cái mốc là 10.9 nè, đang có một cái kháng cự tương đối cứng ở quanh cái mốc là 10.9 ha, 10.9 thì tương đối cứng ra ở khung H1. Anh chị nào mà đang quan tâm với ngành thép hoặc là còn ngành nào nữa thì anh chị hãy để lại ở comment những đóng góp của anh chị, có thể là giúp em bổ sung kiến thức hoặc là bổ sung thêm góc nhìn. Rất mong được sự ủng hộ của quý anh chị nhà đầu tư. Anh chị có thể để lại cho em một like, một tim, một chia sẻ ha, hoặc là một subscribe để ủng hộ tinh thần ha. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị ở một video tiếp theo hoặc là ở trên một cái livestream. Dạ, em xin cảm ơn mọi người.